Chào các bạn nha, lại là Tèo đây. Nhiều bạn hỏi là giờ ráng cày để vào đại học hay là học hết cấp 3 rồi đi học nghề kiếm tiền cho nó lẹ. Vì thế hôm nay mình làm video này để chia sẻ với các bạn về vấn đề này. Người ta nói mỗi cây mỗi hoa, mỗi nhà mỗi cảnh, nên chúng ta không thể áp đặt một cái suy nghĩ hay một cái định hướng nào cho tất cả mọi người được. Vậy nên mình ở đây chỉ sẽ phân tích ra những cái được và mất giữa việc học đại học và học nghề. Rồi từ đó các bạn hãy suy nghĩ về những mong muốn và khả năng của mình để có được một quyết định cho phù hợp nhé. Trước tiên, hãy nói về việc học đại học. Đây gần như là lựa chọn của đa số các bậc phụ huynh. Đúng, mình đang nói tới các bậc phụ huynh. Đa phần cha mẹ đều muốn con cái của mình học giỏi, vào đại học cho bằng được để sau này có được một tương lai tươi sáng. Nhưng đó có phải là mong muốn của các bạn hay không? Trước tiên các bạn hãy trả lời câu hỏi đó cho mình. Còn nói về việc học đại học thì đương nhiên sẽ có rất nhiều mặt lợi. Thứ nhất là vào đại học các bạn sẽ được học rất nhiều những kiến thức mới, nhiều những tư duy mới mà ở phổ thông các bạn chưa từng biết tới. Và đa phần các kiến thức ở đại học sẽ gắn liền với thực tiễn chứ không phải là những lý thuyết khô khan như thời cấp 3. Thứ hai, ngoài việc học trên trường, bạn sẽ được tham gia vào nhiều các tổ chức khác như là các câu lạc bộ tình nguyện, câu lạc bộ về học thuật hay các câu lạc bộ về kinh doanh. Đây chính là những nơi mà bạn gặp được các con người đầy tài năng và năng động và được trải nghiệm các hoạt động tình nguyện hay chạy các dự án về kinh doanh để trang bị cho mình được một nền tảng cơ bản về kiến thức và kỹ năng để giúp ích cho công việc sau này. Thứ ba là hầu hết các công ty và các tập đoàn lớn đều tuyển các bạn có bằng đại học với suy nghĩ là hắn đã tốt nghiệp đại học thì chắc chắn là hắn có kiến thức và tư duy tốt. Và đặc biệt, tấm bằng đại học ở các trường danh giá thì càng được đánh giá cao. Tuy nhiên, đó không phải là tất cả. Với mình thì bằng đại học chỉ nên được xem là một tấm vé để các bạn có cơ hội được chứng minh khả năng của mình với nhà tuyển dụng. Mình xin phép được chia sẻ sâu hơn về vấn đề này ở một video khác nhé. Ngoài ra, còn rất nhiều mặt lợi nữa mà mình chưa nhắc tới. Các ý trên là những cái mà mình cho là quan trọng nhất. Còn những cái mất thì học đại học bạn sẽ mất gì? Đầu tiên, đó chính là thời gian. Bạn sẽ phải bỏ ra 4 năm, 5 năm hoặc hơn thế nữa để hoàn thành chương trình đại học. Thứ hai, và cũng là vấn đề rất đáng để các bạn phải suy nghĩ, đó là tiền bạc. Đặc biệt đối với các bạn phải rời quê lên phố để học thì chi phí cho việc học, cho ăn ở là rất tốn kém. Học phí ở đại học cũng cao hơn rất nhiều lần ở phổ thông, đặc biệt là ở các trường tư, học phí có khi lên tới cả 100 triệu đồng. Cái tiếp theo mà mình muốn nhắc tới đó là công sức. Nhiều bạn vẫn đang nghĩ là mình đã cố gắng cày các năm phổ thông để được vào đại học. Bây giờ đậu đại học rồi thì lo ăn chơi bù lại thôi. Đó là suy nghĩ hoàn toàn sai lầm. Vào đại học là một chuyện, lấy được cấp bằng đại học lại là một chuyện khác. Các bạn cũng chày chật, tới mùa thi cũng phải cày sắp mặt, rồi này thì thi trượt, rồi học lại, rồi học cải thiện, rồi này thì phải có bằng tiếng Anh mới được ra trường, không đơn giản đâu nhé. Đó là những cái được và mất của việc học đại học. Vậy còn học nghề sao? Nghe thì các bạn cũng đủ để hình dung ra học nghề là như thế nào rồi ha. Thì học nghề các bạn sẽ được tập trung học đúng những kiến thức, những kỹ năng liên quan tới cái nghề mà bạn chọn. Bạn sẽ được học chính xác những thứ mà bạn cần cho công việc. Sẽ không có các môn gọi là đại cương như ở đại học. Và đặc biệt là để học nghề bạn sẽ không bắt buộc phải có tấm bằng tốt nghiệp cấp 3. Điều đó có nghĩa là bạn tốt nghiệp bậc trung học cơ sở thì cũng đã có thể đi học nghề rồi. Điều đó dẫn tới việc là bạn có thể kiếm tiền sớm hơn rất nhiều so với các bạn thi vào đại học. Và thời gian học nghề cũng ngắn hơn đại học. Nó tùy thuộc vào mục tiêu đào tạo trình độ nghề mà chia ra các loại. Trình độ sơ cấp, thời gian đào tạo chỉ từ 3 tháng đến dưới 1 năm. Trình độ trung cấp, thời gian đào tạo từ 1 năm đến 2 năm và cao đẳng là từ 2 năm đến 3 năm. Về học phí thì học nghề sẽ đỡ tốn kém hơn đại học rất là nhiều. Có một số cơ sở dạy nghề còn free hoàn toàn học phí. Bạn sẽ không tốn một đồng nào cả nếu đáp ứng được các điều kiện của trung tâm dạy nghề. Chưa kể một số cơ sở dạy nghề còn trả lương cho bạn khi bạn hoàn thành sản phẩm. Tuy nhiên thì với tâm lý ưa chuộng bằng cấp vẫn còn khá nặng như hiện nay. Đương nhiên là tấm bằng nghề sẽ không được đánh giá cao như tấm bằng đại học. Và mức lương của người có bằng nghề và người có bằng đại học cũng sẽ chênh lệch rất nhiều. Đi kèm với đó là khả năng thăng tiến trong nghề nghiệp. Người có bằng đại học sẽ có nhiều cơ hội hơn. Đó là những phân tích và suy nghĩ của mình về việc học đại học và học nghề. Đương nhiên cái nào cũng có mặt tốt và mặt xấu, cũng có cái được và mất. Người học đại học chưa chắc sẽ giỏi hơn và thành công hơn người học nghề, và ngược lại. Các bạn hãy tự đánh giá khả năng và năng lực của mình để chọn cho mình được một hướng đi phù hợp nhé. Chúc các bạn thành công. Nếu thấy video này có ích thì các bạn hãy giúp mình bằng cách bấm vào nút like và chia sẻ video này đến với những người cần nó, và bấm vào nút đăng ký kênh và cái chuông để nhận được những video thú vị và bổ ích tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.